Hôm nay mình có tiếp nhận một chiếc máy Casadio, một chiếc HC. Khách báo tình trạng là bị giật điện. Đây là một chiếc xe takeaway kéo ra kéo vô. Khách báo tình trạng là máy bị giật điện, xe bị chạm điện luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra bộ máy này. Thì sau khi mà em đo kiểm, ở đây là cái sợi đốt là dùng để đun nóng nước nè, nó có 3 cặp nè, 1 2 3, thì nó đang bị đứt cặp này rồi. Đây là nguyên nhân nó bị chập nè, nó làm cho giật điện, cho dù không xài thì cũng giật hết đó. Bây giờ thì buộc phải thay sợi này thì mới xài là an toàn được, nhưng mà hiện tại thì em đang ngắt tạm một cặp ra, vẫn xài tạm được. Em sẽ báo giá cho chị rồi mình tiến hành thay sợi đó.